Có một kiểu cháy lá rất dễ làm người mới hiểu lầm. Tối hôm trước, mình vừa phun baking soda để trị nấm. Sáng ra, mép lá đã khô quắt, giữa phiến lá nổi những vệt bạc rồi chuyển dần sang nâu. Nhìn cây xấu hơn, nhiều bác nghĩ thuốc chưa đủ mạnh, thế là lại pha thêm một bình nữa. Khoan phun đã. Baking soda là thứ mình vẫn dùng trong bếp nên thường tạo cảm giác khá lành. Nhưng lên mặt lá, nó là natri bicarbonate, tức một loại muối. Dùng đúng chỗ, đúng lúc, nó có thể hỗ trợ hạn chế phấn trắng khi bệnh còn nhẹ. Dùng sai, lá có thể cháy, phần nước chảy xuống chậu, còn để natri lại trong đất. Cây yếu đi mà mình cứ tưởng nấm đang mạnh lên. Trong 7 lỗi hôm nay, lỗi số 1, không làm cây cháy ngay sau một đêm. Vài lần đầu, cây vẫn có vẻ bình thường, nên người trồng càng tin mình làm đúng. Đến lúc đầu lá khô dần, mặt đất đóng váng, tưới nước chậm thấm. Rất ít người còn nhớ tới những bình baking soda đã phun từ nhiều tuần trước. Mình đi từ lỗi dễ nhìn thấy nhất trước. Số 7, rắc baking soda quanh gốc vì nghĩ nó cũng là phân. Có bác lấy một nhúm bột rắc vào chậu cà chua với hy vọng quả sẽ ngọt. Có bác rắc quanh gốc để đuổi kiến, làm đất bớt chua hoặc phòng nấm từ bên dưới. Bột trắng vừa gặp đất ẩm là tan, nhìn chẳng còn dấu vết nên mình tưởng như vậy là an toàn. Nhưng baking soda không cung cấp một bữa ăn cân đối cho cây. Thứ nó đưa xuống đất đáng kể nhất lại là natri. Trong chậu nhỏ, đất ít, nước thoát không nhanh, natri dễ tích lại. Lâu dần sẽ hút nước khó hơn, đất có thể bí và mặt chậu đóng thành một lớp ván. Khi ấy, cây vẫn héo hoặc cháy đầu lá dù mình sờ thấy đất còn ẩm. Muốn biết đất chua hay kiềm, các bác phải đo pH. Đất thật sự cần điều chỉnh thì chọn vật liệu phù hợp với kết quả đo và loại cây đang trồng. Đừng thấy baking soda làm nước đổi độ pH nhanh rồi suy ra nó có thể thay vôi ngoài vườn. Chiếc cốc trong bếp và một chậu đất có rễ sống bên trong là hai chuyện khác nhau. Số 6, múc một muỗng thật đầy vì sợ pha loãng không có tác dụng. Công thức trên mạng hay ghi rất gọn, một muỗng baking soda pha với nước, nhưng đó là muỗng cà phê hay muỗng ăn cơm, gạt ngang hay vung thành ngọn, bình 1 lít hay bình 4 lít, chỉ cần đổi chiếc muỗng hoặc đổi bình, nồng độ đã khác hẳn. Đây là lý do có người nói phun mãi không sao, người khác chỉ phun một lần đã cháy cả giàn. Dung dịch càng đậm, nguy cơ làm tổn thương mô lá càng cao. Tài liệu khuyến nông cảnh báo nồng độ natri bicarbonate khoảng 1% trở lên đã có thể gây hại. Nhưng các bác cũng đừng hiểu ngược rằng thấp hơn con số ấy thì cây nào cũng chịu được. Lá non, cây con, cây vừa héo nắng và những giống có lá mỏng thường nhạy hơn nhiều. Vì vậy, cô ba không đưa ra một công thức rồi bảo các bác dùng chung cho hoa hồng, dưa leo, bí, đậu và cả khay rau non. Nếu cần dùng sản phẩm phòng nấm, loại có nhãn ghi rõ cây trồng, bệnh cần trị và liều lượng sẽ đáng tin hơn một câu, một muỗng cho một bình, không nói bình lớn đến đâu. Số 5, biến bình phun thành chỗ thử đủ thứ trong bếp. Một công thức bảo thêm nước rửa chén cho bám lá, công thức khác lại thêm dầu ăn. Người khác nữa nói có giấm thì mạnh hơn. Mình nghĩ mỗi thứ chỉ một ít chắc không sao, rồi đổ tất cả vào chung một bình. Đến lúc lá cháy, không ai biết thủ phạm nằm ở đâu. Nước rửa chén không giống xà phòng diệt côn trùng được làm riêng và ghi nhãn cho cây. Ngoài chất làm sạch, nó còn có thể chứa hương liệu, chất tẩy cùng nhiều phụ gia làm mất lớp sáp mỏng bảo vệ mặt lá. Dầu ăn cũng không phải dầu khoáng làm vườn, nó phủ không đều, khó rửa và gặp trời nóng thì nguy cơ cháy lá càng cao. Giấm với baking soda, sủi bọt nhìn rất mạnh, nhưng bọt ấy là phản ứng hai chất đang trung hòa lẫn nhau, không phải bằng chứng nấm bệnh sắp bị diệt sạch. Giấm đủ đậm còn làm mô lá tổn thương. Vậy nên, thấy hỗn hợp nổi bọt, đổi màu hay có mùi nồng, cũng đừng vội gọi đó là thuốc mạnh. Nếu một sản phẩm yêu cầu chất hỗ trợ bám dính hoặc dầu làm vườn,
Mình dùng đúng thứ được hướng dẫn trên nhãn, không có thì khoan pha. Trong vườn, hai thứ dùng riêng nghe có vẻ nhẹ, không có nghĩa trộn lại vẫn nhẹ. Số 4. Đợi đến trưa nắng mới mang bình ra phun. Buổi trưa, những mảng trắng trên lá hiện lên rất rõ, nên nhiều bác tiện tay xử lý luôn. Nhưng lúc ấy, mặt lá đang nóng, nước vừa chạm xuống đã bốc hơi nhanh, phần muối còn lại trên lá trở nên đậm hơn. Nếu dung dịch có thêm dầu hoặc chất tẩy, lá càng dễ bị xém. Cây đang khát nước cũng không phải cây khỏe để mình thử thuốc. Cây mới sang chậu, bộ rễ đang úng, vừa trải qua vài ngày nắng gắt hoặc đang rũ xuống, đều cần được ổn định trước. Đừng thấy cây yếu rồi làm dồn một ngày. Sáng bón phân, trưa phun baking soda, chiều tưới thật đẫm. Có những chậu không chết vì thiếu cách cứu, mà kiệt sức vì người trồng cứu quá nhiều lần. Khi đã xác định đúng sản phẩm cần phun, mình chọn lúc trời dịu, không có nắng gắt, gió mạnh hay một trận mưa sắp tới. Cây cần đủ nước từ trước. Phun thuốc là một việc riêng, tưới cây là một việc riêng. Đừng phun ướt sũng rồi tính luôn đó là lần tưới trong ngày. Số 3. Không thử mà phun kín cả giàn. Hai chậu hoa hồng đứng cạnh nhau, chưa chắc phản ứng giống nhau nếu khác giống, hoặc một cây đang yếu hơn. Lá bí dày, lá đậu mỏng, đọt rau non còn mềm. Không thể lấy kết quả trên một cây rồi bảo đảm cho toàn bộ khu vườn. Trước khi phun rộng, các bác chọn một nhánh nhỏ, thử trên vài lá rồi đánh dấu lại, để yên 1 đến 2 ngày, sau đó nhìn kỹ mép lá, mặt trên và cả mặt dưới. Nếu lá mất độ bóng, xuất hiện chấm nâu, quằn mép hoặc sờ thấy khô ráp khác thường thì dừng. 1 giờ sau khi phun, chưa có chuyện gì, không có nghĩa ngày mai lá vẫn ổn. Đầu bình nên ra sương mịn, những giọt lớn đọng ở đầu lá, gần lá hoặc chỗ lõm sẽ khô lại thành từng điểm đậm đặc hơn. Phun đến mức nước nhỏ tong tong xuống chậu, không làm thuốc tốt thêm, nó chỉ kéo nhiều natri xuống vùng rễ hơn. Lá cần một lớp phủ vừa phải, không cần được tắm. Số 2. Cứ thấy mảng trắng là kết luận cây bị phấn trắng. Các bác thử lật chiếc lá lên xem, mảng trắng ấy có nằm trên mặt lá như lớp bột không? Mặt dưới có rệp sáp hay trứng côn trùng không? Phía trên lá có vệt vàng, còn phía dưới là lớp xám tím hay không? Cây có vừa được tưới bằng nước nhiều cặn hoặc mới phun một loại phân bón lá? Chỉ một vệt trắng thôi có thể dẫn mình tới nhiều nguyên nhân khác nhau. Phấn trắng thường tạo thành đốm hoặc mảng bột trắng xám trên lá, thân hay nụ. Nhưng cặn nước, thuốc cũ, rệp sáp và sương mai không được xử lý theo cùng một cách. Chưa biết cây gặp gì mà đã lấy baking soda ra phun thì rất dễ vừa không đúng bệnh, vừa làm lá bị thêm một lớp tổn thương. Khi chưa chắc, chụp một tấm toàn cây, một tấm cận cảnh mặt trên và một tấm mặt dưới lá. Mang những hình ấy, hỏi người có kinh nghiệm hoặc nơi khuyến nông sẽ có ích hơn việc chụp riêng một đốm trắng thật gần rồi đoán. Ngay cả khi đúng là phấn trắng, chưa chắc đã phải phun liên tục. Cuối vụ, bệnh nhẹ, đôi lúc chỉ làm lá xấu đi mà không ảnh hưởng đáng kể đến cây. Mình có thể bỏ lá bệnh nặng, dọn bớt cành chen nhau, đặt chậu thoáng hơn và ngưng bón thừa đạm. Đọt non mọc quá rậm chính là phần phấn trắng rất dễ tìm đến. Và số 1, thấy lần đầu không cháy lá nên biến nó thành lịch phun hàng tuần. Sai lầm này không để lại một vết cháy rõ ràng ngay sáng hôm sau. Lần đầu cây vẫn xanh, lần thứ 2 cũng chưa thấy khác. Mình yên tâm ghi luôn vào lịch, cứ 7 ngày phun một lần, cây đang bệnh cũng phun, hết bệnh rồi vẫn phun, để phòng. Mỗi lần như vậy, một phần baking soda khô trên lá, phần khác theo mưa và nước tưới chảy xuống đất. Nước có thể bay hơi hoặc thoát qua đáy chậu, nhưng lượng natri không biến mất nhanh như vậy. Với chậu nhỏ được dùng đi dùng lại, đất ngày một mặn hơn mà mắt thường không nhìn thấy. Đến khi đầu lá khô, tay hút nước kém, mình lại bón thêm phân vì tưởng đất đã nghèo. Baking soda chỉ hỗ trợ ở mức hạn chế trong một số trường hợp, chủ yếu khi dùng phòng ngừa hoặc lúc phấn trắng còn rất nhẹ. Nó không làm chiếc lá đã phủ kín nấm trở lại xanh. Nó cũng không sửa được dàn cây bí gió, chậu đặt thiếu nắng, giống vốn dễ nhiễm bệnh, hay lượng đạm quá nhiều khiến đọt non mọc chen chúc.
Vì vậy, đừng phun theo lịch nếu cây không có lý do cần phun. Sau mỗi lần xử lý, phải nhìn phản ứng của lá và xem bệnh có thật sự ngừng lan không. Trường hợp cần một sản phẩm phòng trừ rõ ràng, kali bicarbonate có nhãn dùng cho cây trồng thường hiệu quả hơn và ít gây hại cây hơn natri bicarbonate. Dù chọn gì, các bác vẫn phải đọc đúng cây được phép dùng, đúng liều và thời gian cách ly ghi trên nhãn. Nếu cây đã bị cháy sau khi phun, việc đầu tiên là ngưng hỗn hợp ấy, không phải pha loãng rồi phun tiếp. Dùng dịch còn mới trên lá thì rửa nhẹ bằng nước sạch vào lúc trời mát, đưa cây đang yếu ra khỏi nắng gắt, giữ cách chăm ổn định và khoan bón thêm phân. Chậu từng bị rách hoặc để dung dịch chảy xuống đất nhiều lần, cần được kiểm tra đường thoát nước trước khi nghĩ đến chuyện xả rửa. Đất đang úng mà tưới dồn thêm chỉ đổi một lỗi thành lỗi khác. Trước khi mở hộp baking soda, các bác nhìn lại chiếc lá và tự hỏi 3 điều thôi. Mình đã biết đúng bệnh chưa? Cây này có chịu được cách xử lý ấy không? Và phần dung dịch chảy xuống sẽ nằm ở đâu? Có lần trả lời xong, mình vẫn quyết định dùng. Có lần mình chọn một sản phẩm phù hợp hơn. Nhưng cũng có những lần, việc cây cần chỉ là bỏ một chiếc lá bện, nới thoáng mấy cành đang chen nhau, rồi cất hộp baking soda trở lại gian bếp.